What does an ordinary evening look like for a typical Vietnamese family? Hi, I'm Thivan, 39. Today is Saturday. I stay home to finish everything so my video gets published on time. This is to share my journey as a neurodivergent dad raising a neurodivergent daughter. My wife and daughter ain't home yet. They're on their way back from her grandmother's đám giỗ, her death anniversary. In Vietnam, đám giỗ is held every year. On the day someone died, every person has their own date. So these ceremonies happen all year round. It's less about the dead person alone. It's when the living gather, catch up, and stay connected. But no matter how many of these I've been to, I've always felt alone in the middle of the crowd. No one's ever interested in what it's like raising a neurodivergent kid, even though it's my whole daily life. Every time, my wife tells me the same thing afterward. Almost every man there is doing well. A house, land, money, a title. I have none of it. No house, no big job, no big money. All I have is quietly trying to keep my family going. And no one at those parties is interested in the story. The more I joined those parties, the more I felt smaller and started hating myself. That's why I started filming my own life instead. In the beginning, nobody watched. I was the only viewer, but watching it made me love myself a little more. It reminded me what I was doing and why it mattered. Because everywhere else, I kept being reminded of the opposite, how small I am, how unimportant what I'm doing is. Filming this life is how I tell myself I still matter. Over time, more people started watching, and their encouragement made me believe more in what I'm doing. That's something the people around me never gave me. That's why I kept choosing this over going to the party. Alo, My wife is about to arrive. chào xíu nha.
Nó đâu rồi? Nó chịu nổi rồi, nó đi rồi. Đi đâu? Hả? Đi đâu? Nó đi tìm chỗ. Ở đâu? Mẹ cản không được, nó đi luôn rồi. Không biết đi đâu luôn á. Đi rồi, địa chỉ coi nó đi đâu rồi. Để sao tìm đây? Tuyệt tình đó luôn á. Đây dạ. Để này xuống đi. Để cái thùng này xích ra đi. Rồi. Để cái kia xuống đi. Làm không? Để chờ hả? Nào vậy? Ừ. Vậy mẹ đứng để chờ đi. She's not here. Hello. She's already back with my wife. Her cousin arrives too. Rồi đi. Every time coming back from her hometown, my wife brings home a huge load of food. Nhưng mà con nhẹ nhàng thôi, từ từ để nó làm đây. Thật sự thân thiện luôn á. Thân thiện gì? Con thấy đồ luôn nha mẹ. Cái đường phía sau rồi vậy mới được đọc đồ nha. Con thấy đồ nha mẹ. Tại chạy được miếng, chạy được miếng. Minh ơi, tắm luôn đi con. Ai bây mình đi tắm nha. Mình tắm đi. Dạ. Thích chưa? Chỉ cần coi chừng nó là được rồi. Không có cắt móng nó. Đi cẩn thận đây. Nó giỏi thăm bằng. Từ từ là em nó quen. Trên kia. Đi, Lucy thân thiện quá ha. The cousin came to take part in an English competition the next day. She's a gifted kid. That's why she only gets to come here on special occasions like this. My wife is taking her to the competition on behalf of her parents. What I care about most is that two of them get to spend time together, exploring something new. Khúc sau cũng dễ. I don't remember. But I stopped playing with it when the nuts I knit got broken. And there are so much. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 knots is broken. The piano was made sometime in the 1990s. I bought it secondhand. The hammers are almost all broken, Nhấn hai cái này với lại cái này qua đây. and replacement parts are rare or expensive when I can find them. Phải không? Đúng rồi. Làm khác nhau được không? Maybe I fix it another day. Ok, để mình làm.
Back from the party, my wife brings home the leftover dishes. Cơm rượu. On good food. Xôi rất ngon á. Ở đây đi ha. Rồi. Ở giữa nè. Rồi Minh ngồi ở trong hay là ở ngoài? Rồi đây, Minh ngồi lùn đi. Cái ghế này hơi nhỏ. Rất là thường. Mình nhớ ăn bánh mì nha. Huy có muốn ăn thêm mỡ không? Dạ thôi. Minh thì có một miếng da, còn Huy thì nó hay không dám cho ăn thêm da. Bánh mì nghe mùi thơm quá à. Bánh mì ở đâu vậy mẹ? Bánh mì ở dưới quê á con. Thơm dữ luôn á. Ngồi hai ghế đi cho thoải mái. Tại con thích dài để mà nhường ghế cho ba với mẹ đó. Không sao, con có thể thấy một cái ghế. Ngoại trừ là cái rau với mình có bể bề. Ồ, ăn chiếc xôi ha. Food like this we rarely get to eat on normal day. Ngon quá. So finally, after years, my daughter gets to bring her cousin home. Not really for her, but for the competition. Still, she's happy. That's all I care about. Nghe giống giọng của ai đó theo rồi. Đúng rồi. Ê, con trà sữa thứ 2 luôn rồi. À, thảy gì mà mặn dữ. Đây, hãy chuẩn bị cho cú bài của Mochike. Hãy chuẩn bị cho cú bài của Mochike. Yeah! Đây chị nước con đấy. Khoan, từ từ. Gì của vừa hay gì? Con cáo con đi đâu rồi?